and independent Vietnam that respects human rights and the rule of law. Hoa Kỳ muốn làm sao để nước Việt Nam có một nước Việt Nam giàu có, phú phường và độc lập. And we pursue this big goal in four ways. Và cách mà chúng ta đạt được cái mục tiêu này là qua bốn phương hướng. We pursue that goal through economics and trade relations with Vietnam. Thứ nhất là về mặt kinh tế. We pursue it through cooperation with Vietnam in regional diplomacy and security. Thứ hai là về mặt an ninh qua những cái sự liên hệ với những quốc gia trong vùng. We pursue it through focusing on education, health and the environment in Vietnam. Qua mặt kinh tế, giáo dục cũng như bảo vệ môi trường. And of course, we pursue that goal by engaging the Vietnamese very sternly and very vigorously on the subject of human rights. Và chắc chắn là qua vấn đề này. You may be asking yourselves, why did I list human rights as the last item in a list of four? Quý vị có thể hỏi rằng tại sao mà chúng tôi chỉ nêu lên vấn đề nhân quyền cuối cùng trong bốn điều. And the reason is because human rights is inextricably linked with each of those three other issues. Và lý do là vấn đề nhân quyền rất có liên hệ với ba điều trên. Let me start with economics and trade. We did $25 billion in two-way trade with Vietnam last year. Chúng tôi xin bắt đầu với vấn đề kinh tế. Chỉ trong năm qua chúng tôi đã có sự liên hệ với Việt Nam và Hoa Kỳ là 25 tỷ. We have several billion dollars in U.S. direct investment in Vietnam, which not only increases U.S. exports to Vietnam, but provides economic opportunities for the Vietnamese people. Chúng ta có Hoa Kỳ có những sự đầu tư trực tiếp giữa Hoa Kỳ và Việt Nam. And the two areas in economics and trade that I focus on most are the negotiations on a Trans-Pacific Partnership and in advocacy for greater, stronger U.S. exports to Vietnam. Hai lĩnh vực mà mạnh nhất là về những vấn đề mà liên hệ với các quốc gia trong vùng Đông Nam Á cũng như là sự hiện diện của Hoa Kỳ. Second way in which we pursue our goal with Vietnam is through cooperation in regional diplomacy and security. Cái lĩnh vực thứ hai là về vấn đề mà ngoại giao giữa các quốc gia về vấn đề an ninh ở trong vùng. We have common interests with Vietnam in the South China Sea, and we coordinate very closely diplomatically with Vietnam and with the other ASEAN countries on this issue. Hiện nay chúng ta đang có Hoa Kỳ rất là quan tâm cùng với nước Việt Nam về vấn đề và những diễn tiến đang xảy ra ở Biển Đông. We have a very, very modest military-to-military relationship with the Vietnamese government, based on a memorandum of understanding, an agreement that we concluded with Vietnam in September of 2011. Hiện nay cái sự liên hệ về vấn đề quân đội rất là hạn chế giữa Hoa Kỳ và Việt Nam. And that agreement covers areas like search and rescue, humanitarian assistance and disaster relief, and maritime security in the South China Sea. Cái hiệp định giữa Hoa Kỳ và Việt Nam hiện nay có giới hạn về mặt chỉ về mặt nhân quyền cũng như về vấn đề cứu cấp trong vấn đề thiên tai hoặc là vấn đề an ninh mà thôi. The third area through which we pursue our goal with Vietnam is through engaging with the Vietnamese in the areas of education, health and environment. Lĩnh vực thứ ba là về vấn đề giáo dục, môi trường cũng như về vấn đề sức khỏe. There are over 15,000 Vietnamese students in the United States. Hiện nay có khoảng có hơn 15.000 sinh viên du học từ Việt Nam ở tại Hoa Kỳ. And I try really hard in areas like human rights
but nothing I do will affect Vietnam as much as those returning Vietnamese students will over the next 15 to 30 years. Những việc mà chúng tôi và đại sứ làm không có ảnh hưởng bằng những cái đóng góp của 15.000 sinh viên du học Việt Nam mà sẽ trở về Việt Nam trong vòng 15-30 năm sắp tới. In health, we have a very strong program to fight HIV/AIDS in Vietnam, to help the Vietnamese strengthen their health infrastructure, and to fight infectious diseases like avian influenza. Về mặt kinh tế, về mặt y tế và sức khỏe của dân tại Việt Nam, hiện nay Hoa Kỳ đang đóng góp rất là nhiều để phát triển những cái thuốc cũng như những cái hệ thống nền tảng y tế để có thể chống ngừa HIV và một số những cái bệnh khác. Vietnamese are particularly concerned about global warming and the effect that has on the environment in the Mekong Delta. Hiện nay về vấn đề mà không khí đang nóng ở trên toàn cầu thì người Việt Nam rất là quan tâm về vấn đề đó và cái sự ảnh hưởng đến môi sinh. So on that basis, we work with the Vietnamese in the environmental area, particularly on climate change. Dựa theo đó thì hiện nay Hoa Kỳ đang làm việc với Việt Nam về vấn đề bảo vệ môi sinh và đặc biệt là cái vấn đề mà không khí đang nóng. Yeah. The Mekong Delta is basically under attack from two directions. It's under attack from upstream by damming upstream in the upper reaches of the Mekong River. Hiện nay cái vấn đề mà sông Mekong, sông Cửu Long đang bị ở trên áp lực. Bây giờ là cái hệ thống thủy điện mà đang nấy mà áp lực từ cái dòng sông Mekong ở thượng nguồn của dòng sông Mekong đổ xuống. It's also under attack downstream from the high tides caused by sea level rise. So the earth in the Mekong Delta is becoming saltier. Vì nước mặn càng vào. Thì qua cái hệ thống thủy điện đang bị ngăn chặn đó làm cho cái dòng sông bị ô nhiễm và cái chất mà nước mặn nó đã tràn xuống để làm ảnh hưởng tới cái môi trường của Việt Nam. So that's the area of education, health, and environment. Now let's talk about human rights. Do đó chúng tôi đề cao vấn đề giáo dục về môi sinh cũng như là cái vấn đề bảo vệ môi trường rất là cao ở tại Việt Nam. My embassy and our consulate general in Saigon place human rights among our highest priorities. Tại thành phố Sài Gòn thì hiện bây giờ chúng tôi đang đề cao, đang tập trung vào trong vấn đề nhân quyền. And I have been telling senior Vietnamese officials since my arrival in Vietnam in August of 2011 that if the Vietnamese people want a Trans-Pacific partnership, if they want stronger cooperation in regional diplomacy leading to a strategic partnership, then we need to see demonstrable progress in human rights in Vietnam. Nhân vật cao cấp ở trong chính quyền cũng như là các vị lãnh đạo tôn giáo để mà tạo lên cái mối quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ và quy định là chính phủ Việt Nam phải có nhân quyền. And I have said this to President Sang, I've said it to Prime Minister Dung, I've said it to Party Secretary Chung, and I've said it to Foreign Minister Min, I've said it to every Vietnamese I have an opportunity to say it to. Trong thời gian qua, ông đã khẳng định với tất cả mọi nhà lãnh đạo của nhà cầm quyền Việt Nam là vấn đề nhân quyền là vấn đề quan trọng nhất đối với Hoa Kỳ. But we have not just stopped at telling the Vietnamese how important we think human rights are. We have acted. Thưa quý vị, chúng tôi không chỉ nói về vấn đề quan trọng nhân quyền mà chúng ta đã có những cái hành động cụ thể.
we have told the Vietnamese what we want them to do in human rights. We've told them we want them to release political prisoners. We want them to increase freedom of expression and strengthen freedom of expression and freedom of assembly. We've told them we want them to improve freedom of religion and register more churches. We've told them we want them to ratify the UN Convention Against Torture. Đã yêu cầu nhà cầm quyền Việt Nam phải thả những nhà dân chủ đang bị cầm tù, đã kêu gọi nhà nước Việt Nam phải tôn trọng tự do ngôn luận, tôn trọng tự do tụ tập tụ họp của những người dân Việt Nam cũng như tự do tín ngưỡng, và ngoài ra cũng là phải ký tên vào cái hiệp định để chống sự đàn áp. And we've had some modest successes. Và chúng tôi đã có một số những thành công rất là giới hạn. In January, the Vietnamese government released American democracy activist Richard Nhân, who I'm sure some of you know. Please stand up. Tự trả lại tự do của tiến sĩ Nguyễn Quốc Quân. And I'm glad I'm seeing you here and not in jail. Also in January, the Vietnamese government released democracy activist Le-Jao Center. Và trong tháng Giêng vừa qua đã thả luật sư Le-Jao Center. And for the first time ever, in February, the Vietnamese government hosted the director of the Washington office of Amnesty International, Frank Januzzi, to visit Vietnam. He had a very good visit. Và đây là một cái vấn đề lần đầu tiên về cái sự viếng thăm của một nhân viên cao cấp của Amnesty International, tức là một cái tổ chức nhân quyền đến được tiếp đón tại Việt Nam. And we hope that this is the start of a long-term relationship between Vietnam and Amnesty International, and between Vietnam and other international human rights NGOs. Và chúng tôi hy vọng đây là một cái bước đầu đối với những tổ chức nhân quyền quốc tế và nhà cầm quyền Việt Nam. I said we've had some modest successes. Thưa quý vị, chúng tôi đã nói đây là một số những cái thành công rất là giới hạn khi nhiều. Because we've got a lot of work to do. Tại vì công việc của chúng ta vẫn còn rất là nhiều. And to do that work, we need to keep hearing the voice of the Vietnamese American community. Và and we need to keep ensuring that the Vietnamese know exactly what it is we want them to do. Because we've got leverage. We're the United States and we've got leverage. Thưa quý vị, chúng tôi sẽ tiếp tục nêu lên những vấn đề nhân quyền vì chúng ta đối với nước Hoa Kỳ có cái ưu thế để đưa ra những vấn đề này. Let me stop my formal presentation there and just share with you a few pictures that cover the whole range of things that the American Embassy and our Consulate General in Saigon do. It's only a sampling, but I want to give you a better flavor of some of the things that we do. Đến đây chúng tôi xin chia sẻ một số những cái hình ảnh để quý vị có thể hình dung thêm về những cái diễn biến mà đang xảy ra. And I put these pictures together fairly quickly before I left Hanoi, and there are a lot of pictures of me in there. It's not all about me, it's about U.S.-Vietnam relations. Thưa quý vị, nếu mà quý vị khi mà coi qua những cái hình ảnh như này, tại vì ông đại sứ ông đã đáp lại trước khi rời Hà Nội đến đây, và có lẽ có một số hình rất là nhiều về ổng, nhưng ông nói đây là vấn đề mà những cái hình ảnh giữa Hoa Kỳ và Việt Nam chứ không phải riêng gì cá nhân ông. So here's Secretary Clinton arriving in Hanoi in July of 2012. She, of course, discussed the range of issues between Vietnam and the U.S. She also made very strong points on human rights. Thưa quý vị, đây hình ảnh đầu tiên là hình ảnh là Ngoại trưởng Ngoại giao Hillary Clinton vào tháng 7 năm 2012 vào năm ngoái, và trong chuyến đi này bà ta cũng đã đưa ra vấn đề nhân quyền là một vấn đề ưu tiên. Next slide, please.
Here's Secretary Clinton with a group of women who are alumni of our Fulbright program. We have a very strong Fulbright program with Vietnam, and over 1,000 Americans and Vietnamese have benefited from it. Vietnamese coming to the U.S. for 2 years, two-year master's degree program, probably over 500 of them, including many women that some of whom you see in this picture. We have several hundred Americans also going to Vietnam, and every year under the Fulbright program, we have 20 young Americans in Vietnam teaching Vietnamese English teachers how to teach English better. And that's a very important program. Let's go to the next slide. Cái thưa quý vị, trong cái hình vừa rồi đó là cái hình của bà Hillary Clinton, một số sinh viên phụ nữ trong cái chương trình Fulbright, tức là một cái chương trình cho những người có thể sang qua Việt Nam hoặc là sang Hoa Kỳ để học 2 năm thực hiện cái bằng cao học. Chỉ trong thời gian qua thì có khoảng 1.000 sinh viên đã được qua cái chương trình Fulbright, và trong đó có 500 phụ nữ, và hiện nay có khoảng 20 sinh viên Hoa Kỳ tại Việt Nam đang giúp cho một số những người Việt Nam dạy tiếng Anh một cách hoàn hảo hơn. That's my deputy, Claire Pierangelo, with a group of Vietnamese students celebrating Earth Day and talking about the environment. Đây là cái hình ảnh của giám đốc của ông đại sứ đang sinh hoạt với một số sinh viên trong ngày Earth Day, tức là ngày trái đất. Next slide. There is our Consul General in Saigon on lay at a repatriation ceremony for the remains of missing American servicemen. And we do that about 4 times a year. Sometimes Consul General An participates in those ceremonies, sometimes I do. But we are working very, very hard to repatriate the remains of servicemen missing in action. Next slide. I'm sorry. Cái hình ảnh đó là của Tổng lãnh sự Lê Hồng Ân. I visited Quang Nam province in December of last year, if I recall correctly, and viewed the operations of an NGO cleaning up unexploded bombs and mines. Đây là cái chuyến đi của ông ta qua Quảng Nam trong tháng 12 vừa qua để khám phá những cái bom này chưa được nổ tại Quảng Nam và do một tổ chức phi chính phủ đang thực hiện. Next slide. There's my deputy in Cộng with some school children at a USAID funded at a school renovated with the help of USAID. Dạ, đây là một hình ảnh của một nhân viên của tòa lãnh sự qua cái chương trình USA, tức là một cái chương trình để cung cấp một số những cái tài khoản để giúp cho vấn đề mà xây dựng các trường học tại Công Tôn. We try to get to the central. We try to visit the Central Highlands a lot. My deputy Claire was there in November of 2011. We've got a group from our Consulate General going up in the next couple of weeks, and I expect to visit the Central Highlands sometime this year. Tòa lãnh sự đã đặt vấn đề mà đi thăm viếng các vùng ở tại miền Trung là một trong những cái vấn đề mà quan trọng nhất của tòa lãnh sự ở tại Cao Nguyên. Đây là một nhân viên mà đã mới vừa tới thăm và cũng là trong mấy tháng sắp tới sẽ có một số những người đến viếng thăm cái vùng Tây Nguyên này nữa. Next slide, please. This is a dental clinic funded by USAID. Also in Cộng Đồng. Dạ, đây là cũng là thêm một cái hình ảnh về những cái dịch vụ nha khoa miễn phí cho những người trong vùng Công Công. Next slide. This is at a clinic dispensing medicine for HIV/AIDS. That's in Haiphong. Tại Hải Phòng cũng có một số những cái vấn đề mà trung tâm y tế để giúp cho những người bị bệnh HIV. Next. This is Da Nang Airport, and this area out here at the end of the runway in Da Nang Airport is contaminated very heavily by Agent Orange, and we're cleaning it up.
Đây là phi trường tại Đà Nẵng và có một số những vấn đề mà nhiễm chất độc da cam, và hiện nay cái vấn đề mà để làm tẩy cái chất độc da cam vẫn còn tiếp tục. Next slide. That's Dr. Nguyen Dang Quay, Dạ, đây là hình ảnh với tiến bác sĩ Nguyễn Đăng Quế. prominent democracy activist who lives in Saigon. I met him last August. Đây là một người rất là quan trọng và nổi tiếng đối với chúng ta, và ông đã gặp trong tháng 8 vừa qua. Next, please. There's the Venerable Thich Quan Do. I met him also in Saigon last August. Cũng đã được gặp trong tháng 8 vừa qua, đạo Hòa thượng Thích Quảng Độ. He's very healthy. Last August he was very healthy. He was very energetic, and he remains very dedicated. Kính thưa quý vị, cũng thấy qua cái hình ảnh này là ông rất là mạnh khỏe. And let me emphasize that our staff in Consulate General Saigon sees these people regularly. I don't get to see them as often as I'd like to, but our staff in the Consulate General sees them quite regularly. Chúng tôi muốn chia sẻ rằng là tại Sài Gòn, những người nhân viên của Tòa lãnh sự Hoa Kỳ đã được gặp những vị nhà dân chủ này rất là thường xuyên. Tuy rằng là chính ông đại sứ không gặp thường xuyên, nhưng ông cũng muốn chia sẻ rằng là những nhân viên của ông là được tiếp xúc rất là thường xuyên này, đều đặn. Next slide, please. This is interesting. This is the Lavang pilgrimage site, Catholic Church and pilgrimage site in Quang-Chi province, which I visited in February. That's Father Ken, the rector of the site. Đây là cha Lê Sĩ Hiền, ông đã được gặp ông cha tại thánh điện La-La, tức là La-La. According to Father Ken, they get between 200 and 300,000 pilgrims in Lavang during the pilgrimage season. Trong cái thời gian mà đi hành hương đó thì theo cha Hiền đó thì khoảng 2.000 đến 3.000 người đến viếng thăm. And back here, back here where this wall is, they're building a large new reception center for the pilgrims. Quý vị có thấy là trong cái hình ảnh về phía sau đó là hiện nay đang xây dựng một cái nơi mà có thể tiếp đón những vị khách giáo dân đến thăm viếng Đức Mẹ La-La. Next slide, please. This is a rock concert sponsored by the U.S. Embassy. Đây là một cái buổi đại nhạc hội do đại sứ Hoa Kỳ tổ chức cho những người trẻ tại Việt Nam. This just happened about 10 days ago, and the concert was designed to promote intellectual property rights, the protection of intellectual property rights. So, along with a lot of rock music, we had a very strong message on intellectual property rights. Next slide. This is a student performance at the Consulate General in Ho Chi Minh City, designed to promote community service. This is a student community service organization who are in Saigon, and we interact with civil society groups like this all the time. Đây là một cái hình ảnh của một cái tổ chức sinh viên để phục vụ cho cộng đồng, và đây là một cái tiêu biểu cho những cái sinh hoạt mà Tòa lãnh sự đều ủng hộ. Next. This is with the chairman of the Vietnam Chamber of Commerce. We're discussing something called the Provincial Competitiveness Index, which is run partly by AID. It's designed to encourage Vietnamese provinces to be more transparent, to adhere to the rule of law, and to create more favorable business conditions. And it's very, people pay a lot of attention to this. This year, Lao Cai province up on the Chinese border came in number 1. But most of the provinces that rank very high are in the vicinity of Saigon. Why is that? Because Saigon and the Saigon area produce 40% of Vietnam's gross domestic product. Đây là hình ảnh với chủ tịch của phòng thương mại tại Việt Nam đang trò chuyện về một
một cái chương trình nó gọi là Provincial Competitive Index để khuyến khích cho các tỉnh có thể làm việc một cách cởi mở hơn, trong sáng hơn. I think there's one more slide. I'm speaking to a group of 450 college students in Thanh Nguyen province in this picture. And what are Vietnamese college students interested in? Well, they're interested in learning English for one thing, and all the students who asked questions at that university spoke in very, very good English. Đây là hình ảnh của đại sứ đang tiếp xúc với khoảng 450 sinh viên tại Đại học Thái Nguyên, và cái điều ưu tiên nhất cũng đối với những người sinh viên này là họ muốn học tiếng Anh, và trong cái buổi trò chuyện tiếp xúc này là những sinh viên đều đặt câu hỏi bằng tiếng Anh một cách rất là dễ dàng và thông suốt. A second thing they're interested in, of course, is studying in the United States, and we do everything we can to help them do that. Cái mong ước thứ hai của những người sinh viên mà ông được tiếp xúc trong kỳ này là được đến Hoa Kỳ để tìm hiểu, để đến đi học tại Hoa Kỳ. And a third thing they're interested in is democracy and human rights. And we have very strong conversations with students at events like these all over Vietnam. Và cái thưa quý vị, cái điều thứ ba mà sinh viên đang quan tâm tại Việt Nam là vấn đề nhân quyền và dân chủ, và đây là một cái vấn đề quan tâm của rất là nhiều